Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay là mình chia sẻ một cái công thức làm sữa đặc nè. Sữa đặc ngon với 2 thành phần đơn giản, ai cũng có thể làm ngay tại nhà. Uống cà phê sữa này ha, hoặc là mình chấm bánh mì cũng ngon luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. 2 nguyên liệu đơn giản, đầu tiên là mình có sữa tươi nha. Sữa tươi thì mình dùng cái loại có đường đi. Tại vì cái sữa này mình cần cái độ ngọt, mỗi một túi vậy là 220ml. Thì mình dùng ở đây là 5 túi. Ngoài ra các bạn dùng sữa lít cũng được, hoặc là sữa loại nào cũng được luôn. Phần đường là mình dùng 400g đường cát trắng nha, loại nhuyễn gì để mình nấu sữa cho nó nhanh tan. Rồi bây giờ sẽ cắt cái gói sữa, mình sẽ cho vào trong cái chảo để nấu. Các bạn nhớ là mình nấu thì mình chọn cái nồi hoặc là cái chảo nào mà cho nó hơi rộng chút nha, để khi mà mình nấu sữa nó bốc hơi nhanh thì thành phẩm của mình ra nó sẽ sệt nhanh và nó ngon á. Còn các bạn nấu cái nồi hơi nhỏ thì nó bốc hơi lâu thì nó dễ đóng ở dưới đáy lắm. Mình sẽ cắt lần lượt hết 5 cái túi sữa là 1,1 lít nha, tổng cộng cho hết vô luôn. Thì các bạn dùng cái loại không đường cũng được nữa, nó cũng sẽ béo hơn, nhưng mà có đường thì nó ngọt. Mình cho cái phần đường vô đây luôn. Thì mình dùng ở đây 400g đường. Cái độ ngọt của đường nó cũng giúp tạo cái độ sánh sệt cho sữa nữa, cho nên là nấu sữa đặc này các bạn phải cho nó hơi ngọt một chút, chứ đừng có ít ngọt quá thì nó không có sánh nhiều á. Mình khuấy sơ cho phần đường nó hòa tan trước một cái nha, rồi cái mình bắt lên trên bếp, chứ nấu sữa mà các bạn khuấy hoài cũng không được. Mình để ở mức lửa trung bình nha, khuấy nhẹ vậy nè. Lúc mới bắt lên thì các bạn cứ khuấy đi để cho phần đường của mình nó tan, sữa nó nóng sôi lên. Lúc này bắt đầu sữa nó sẽ hơi nóng rồi đó, đường nó cũng tan hết rồi. Nấu cái này thì mình chịu khó là mình lâu lâu mình khuấy nhẹ một cái, nó cũng nhanh lắm. Nhưng mà mình phải để lửa thiệt là nhỏ ha, thỉnh thoảng cứ 5 phút là mình khuấy nhẹ một cái để cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy chảo. Và mình đừng có để lửa lớn quá, sữa nó dễ bị gión cục á. Nó sôi lên rồi đó, mình cứ để mức lửa thấp. Lúc này thì nó sôi thì mình cứ để yên ha, mình nấu từ 40 cho đến 50 phút tùy theo cái nhiệt lửa mà các bạn chỉnh. Thì cứ thỉnh thoảng khoảng 3 phút là mình khuấy nhẹ một cái, rồi cái mình để đây, mình đi làm công chuyện khác đi. Mình nấu hồi nãy giờ cũng khoảng 10 phút rồi đó. Các bạn cứ khuấy ha, lâu lâu mình khuấy nhẹ một cái để cho phần sữa của mình nó đừng có bị vón cục. Và lúc này nó sẽ có bọt chút chút rồi nè. Mình dùng cái chảo vậy nè, nó rộng thì cái hơi nước nó bốc nhanh, thì cái phần sữa của mình nó sẽ nhanh sệt. Nấu sữa này không có khó các bạn, chỉ là nó hơi lâu chút xíu, tốn thời gian chút xíu thôi à. Có bọt thì các bạn dùng cái vợt mình vớt cái phần bọt đi ha, cho phần sữa của mình nó trong hơn. Cái mình hớt nhẹ ở trên mặt thôi ha. Cái phần bọt này nó sẽ làm cho sữa nó lợn cợn, thì các bạn cứ hớt đi, cứ thỉnh thoảng nó có bọt thì mình hớt vậy phần sữa của mình thành phẩm nó sẽ trong và nó không có bị lợn cợn. Cứ để yên ha, mình nấu cho nó sôi lăn tăn nhẹ nhẹ vậy nè, thỉnh thoảng là mình khuấy. Quay trở lại phần sữa, hồi nãy giờ mình nấu tổng cộng là 50 phút Trong lúc nấu thì mình cũng có chia sẻ là phải khuấy nhẹ nhẹ đó. Bây giờ các bạn thấy nó sánh rồi nè, và sữa của mình nó cũng chuyển sang cái màu nó hơi đục hơn. Lúc này là thành phẩm rồi nha. Trong lúc chờ sữa cho nó nguội bớt thì bây giờ mình đi pha cà phê để uống cùng. Mình có cà phê hòa tan nè. Các bạn cho nước sôi vô ít thôi ha. Thích uống cà phê nào thì mình dùng cà phê đó. Và cái cà phê mà uống với sữa này các bạn pha cái loại cà phê đen mà pha phin thì nó càng thơm ngon hơn nữa đó. Phần sữa nãy giờ mình để nó cũng nguội rồi nè, thì càng nguội nó sẽ có cái độ sánh sệt. Nhìn sữa hấp dẫn quá chừng các bạn ha, không hề thua những cái sữa đóng hộp luôn. Làm tại nhà vừa an toàn vừa tiết kiệm, không có cần chất bảo quản gì hết. Mình sẽ múc ra nha.
và bảo quản ở trong những cái hũ hoặc là cái hộp, cái ly thủy tinh, và nhớ trụng nước sôi sơ, hoặc là các bạn rửa sạch mình phơi nắng để tiệt trùng á, thì mình bảo quản sữa mới được lâu. Còn các bạn cái ly mà có ướt nước á thì mình bảo quản sữa không có được lâu nè, nó dễ bị dữa lắm á. Đó, sữa của mình thơm lắm, nó sánh sệt và nó có cái màu đục đục nè. Một loại sữa đặc của Vinamilk, hoặc là mình làm kiểu này cũng giống sữa Hà Lan luôn, nhìn hấp dẫn quá chừng luôn á. Nó sánh dễ ha các bạn, không có khó gì hết trơn. Bây giờ mình sẽ múc một muỗng vào trong cái ly cà phê nha. Hôm trước á, là mình nấu thử với cái sữa Hà Lan, sữa tươi Hà Lan á, thì mình thấy nó cũng ngon, cũng thơm. Hôm nay mình chia sẻ với cái sữa tươi của Vinamilk, thì mình thấy hai loại nào cũng tương đương nhau luôn, cũng thơm phức à. Rồi cuối cùng là cho đá lạnh vào cà phê. Mình thường uống cái cà phê gói hòa tan này nè, nó nhẹ, uống nó không có bị quá mạnh. Còn các bạn nào uống được cà phê đen mà cà phê pha phin á, thì mình pha mình uống nè, thơm lắm, nhìn hấp dẫn quá nè. Đó, một ly cà phê, mỗi ngày uống ly cà phê cũng tốt, vừa ngon nữa, thơm quá các bạn ơi. Sữa cho vào cà phê rất là đậm đà, thơm phức luôn, mà ngọt nữa. Mình làm sẵn sữa vậy nè các bạn, để dành mỗi ngày mình pha cà phê mình uống ha. Thì đậy kín lại, các bạn bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh, tối đa là 4 tuần lễ nha. Và nhớ là tiệt trùng á, những cái dụng cụ mà mình đựng thì mình để bảo quản mới được lâu. Còn các bạn không tiệt trùng trước á, thì mình để được khoảng 1 tuần thôi à. Vì ở trong sữa này là mình nấu từ có 2 nguyên liệu đơn giản, không có chất bảo quản giống như là các loại sữa đóng hộp, cho nên là cái thời gian bảo quản nó cũng ít và ngắn hơn. Tuy nhiên là cái độ thơm ngon thì nó không hề thua kém luôn, giống y hệt như các loại sữa đóng hộp luôn á, sánh sệt và thơm phức rồi các bạn. Sữa này thì mình có thể chấm với bánh mì không cũng ngon nè, hoặc là trong video trước mình đã chia sẻ làm cái món bánh từ sữa đặc, các bạn có thể xem thêm nha. Mình làm rau câu lá dứa sữa, hoặc là mình làm rau câu cà phê sữa nè. Ngoài ra thì mình làm sữa chua cũng ngon luôn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với cái món sữa đặc làm tự nhiên tại nhà mà an toàn, tiết kiệm nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng bấm đăng ký, ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.